you're hard pressed to be able to find the kind of traditional chant that's Buddhist. Tại cái thời buổi này đó, quý vị khó mà gặp cái pháp thiền môn chánh tông. Okay, what we teaching is traditional Buddhist chant meditation. Chúng ta dạy là cái phương pháp thiền của chánh tông, the proper method, the proper chant, the proper method of practicing chant. Đây là cái chánh pháp của cái thiền. What is the proper chant meditation? Cái chánh pháp là cái gì? It's basically the method of meditation that is consistent with the way that the Buddha taught to our world when he first started. Cái thiền chánh tông là cái pháp môn mà cái phương pháp thiền mà Đức Phật đã dạy cho cái cõi Ta Bà này. The Buddha, when he came to our world, one of his main teaching methods is meditation. Lúc mà Đức Phật tới cái cõi Ta Bà này thì ngài truyền lại một cái pháp môn, một cái những pháp môn chính đó, là cái thiền. Okay, and that is what he designated as the proper dharma. Cái đó là what happened in the Chinese translation. Yeah. Thank you. Yeah, crawl. A little bit further. Closer. Closer. Yeah. Okay, crawl. There you go. Then first you bow. And this is a proper method, and that proper method, I'm demonstrating to you. This is a proper method. Thank you very much. The proper method of approaching. Okay, so Buddhist meditation is by far the most advanced. Cái thiền của Phật giáo mình là cái thiền chánh tông, thành cái thiền mà rất là cao siêu nhất. Okay, why is it advanced? It advanced because of how far it would take you. The Buddhist meditation is what we call here chant. Okay, is what the Chinese call chant, is the method of meditation that will help you realize your highest potential as an individual. Cái thiền mà cái thiền tông chánh tông chúng ta mà Đức Phật dạy chúng ta đang truyền lại cái quý vị đây đó, là cái thiền nó giúp cho quý vị đạt được cái trình độ mà cao nhất mà quý vị có thể có được. And that is, by the way, the Buddha said that all of you are able to reach this highest level of your potential. What is he calls it in a chant school, see your nature. Thành cái thiền tông mình, ngoài trình độ cao nhất mà quý vị đạt được là thấy cái kiến tánh, thấy được cái Phật tánh của mình. You are able to see your own Buddha nature. Okay, you are able to open that spiritual eye. Quý vị thấy mở được cái thần nhãn, quý vị thấy được cái Phật tánh quý vị. You're able to see your Buddha nature, and that's one of the highest forms of Buddhist meditations that you can attain. Thành ra
cái kiến tánh là một cái trình độ mà cái vị đạt được trong cái thiền tông. And actually, seeing your Buddha nature is only the beginning of your realizing your full potential. Thì ra kiến tánh chỉ là mới bước đầu thôi. Alright? It turns out that very few people, very few teachers are qualified to teach this Chan meditation. Cái sự thật á, của Phật giáo mình á, this is a sad truth about Buddhist meditation, by the way. Đây là cái sự khuyết điểm của cái thiền Phật giáo mình. Sự thật là rất ít người thầy mà có cái trình độ để dạy thiền cho quý vị chơi tới khi quý vị thấy được kiến tánh luôn. Very few teachers are qualified to teach you the proper method or guide you with the proper meditation method that brings you to the point, the highest level potential, that is, you see your Buddha nature. Okay? Very few people are qualified to do that. And it turns out that we're very fortunate. In the United States, there is a teacher, my late teacher was Master Shinhua, ngài ân sư cố ở thường Tuyên Hóa đó, là một cái người vị mà thiền sư. In the Chinese, they call the Chan Master. Hệ thống người Tàu gọi là thiền sư, Chan Master. Okay, only Chinese have that. Người Tàu mới có cái đó thôi. Okay, they have something called Chan Master, where these teachers, usually a monks, thường mấy cái đó là người sư. Okay, they are qualified. They've been certified more or less in the Chinese Chan system, that they are qualified to be able to help you reach your highest potential. Thì trong hệ thống người Hoa đó thì nó có được cái hệ thống gọi là cái thiền sư để giúp quý vị đạt tới trình độ cao nhất, cái trình độ kiến tánh của cái thiền tông mình đó. Alright, that's very Chinese. Okay, and very few people, even now in China, are qualified to do that. Sự thật bây giờ người Tàu cũng không bao nhiêu người bên Tàu mà có làm được chuyện này. Okay, even though our Chan originated from China, the Chinese basically lost it. Sự thật á là mặc dầu cái thiền tông mình nó xuất gốc từ người Trung Hoa, đi sự cái pháp mà cái đó thì nó dời từ Trung Hoa qua Mỹ rồi, has gone, that dharma, that practice actually has migrated from China, from Asia into to the United States already. Sự thật á, hiện bây giờ đó cái pháp thiền tông này nó được dời từ Trung Hoa qua xứ Mỹ rồi. What does it mean? I keep on telling you about that, and it's not clear to most of you. Khi mà nói như vậy, thì biết là đa số quý vị không có hiểu ý nghĩa là sao. What it means is that in the United States right now, the certified Chan teachers are higher level than the Chinese Chan masters. Chứ thật á, ý nghĩa đó là hiện về xứ Mỹ này đó, là những cái vị mà dạy thiền cho theo pháp thiền tông này đó, trình độ họ cao hơn là trình độ mấy cái thiền sư bên người Trung Hoa. That's a fact. Because I've seen the results from my teachers training. Thầy thấy những cái người đệ tử Ngài Tiên Hóa rèn luyện đó, their level is actually higher than my master's peers. Thiệt ra cái trình độ mà đệ tử Ngài Tiên Hóa đạt được đó còn cao hơn là cái trình độ của những cái người huynh đệ của Ngài Tiên Hóa nữa. That's how high my master was. Vì vậy cái đó là vì cái trình độ Ngài Tiến Hóa rất là cao so với huynh đệ của ông. Okay? Any questions about that?
This is my humble opinion. I saw. That's what I saw. Thì chỉ thấy được như vậy thôi. Because as a teacher, why? Who's playing with the level of the sound here? He likes it. Somehow I feel my sound level is decreased. Cái thiền mà người đệ tử Ngài Tiến Hóa đó. It's okay. I don't mind. He's try to concentrate. I'm training how to concentrate in spite of all the interruptions and distractions. Cái này thầy đang tập chú tâm mà nói pháp trong lúc bị chi phối đủ hướng hết. Yeah. In meditation, Chan meditation, and there's one sad truth: you cannot fake your level of samadhi power, cái samadhi level, cái thiền tông mà cái quý vị không thể nào mà giả được là cái định lực của quý vị. Okay, okay. Let's watch a video here. So that the boy calms down a little bit. This is kind of cool because Chan meditation is about results. Cái thiền nói quanh nó co được là cái kết quả cái vị thiền. What is that you can attain? What is that you can reach? What is that you can achieve when you meditate? Lúc quý vị thiền đó, quý vị đạt được cái trình độ nào? That's what the bottom line. Okay. All right. So Shana here had a recent testimonial. Cô Shana cô có một cái video của cái người này. It's only a few minutes, 2 minutes. But this gentleman here, his name is Christian, and he lives in West Hollywood. Ông này là ông tên Christian ở vùng West Hollywood. What does he do as a profession? Do you know? He changed his job and then he's studying financial analysis. Excuse me? There's a video, one Christian, one Maria. It's in the same channel. Okay. We start with Maria. No, this Christian here, can you see it? Quý vị thấy không? This Christian, everyone. Đây là ông. He looks like he has a tan. Can you see it? Huh? It doesn't show up on the screen. You need to convert. You need to pass the screen to this one. Anyway, I was saying that the Chinese, back in my master's time there in China, they have something called Chan Master. Bên người Trung Hoa, bên Trung Hoa thì người ta gọi là cái thiền sư. But that's probably the most dependable certification in China. Rồi cái đời Ngài Tiên Hoa đó, gọi thiền sư nó có ý nghĩa lắm, tại vì họ gọi là họ được xác nhận, được chứng nhận là có hiểu cái thiền. They're certified to have basically seen the nature. Những người thiền sư đại khái là họ đã kiến tánh rồi mới được đi dạy thiền. They are it's okay. You take off the
check out the battery. Yeah, because There you go. okay. You can play with it now. You can figure it out. I will allow you to become a monk right away. You can't get it? It's loading, it's not. So, anyway, Now we have there is no such a system in the U.S. Cái xứ Mỹ này không có. And therefore, because Chan is very is at its infancy right now. Tại vì thiền mới được truyền qua đây. And I'm sorry. connection is off. The baby Uh, Wait, I don't know. look at the wire, it's connected to the computer. What's wrong? Yeah. This one. And then where does that go to? Yeah, this one. Can we restart? It's not expanding. I cannot believe you guys still don't know anything about this. Okay, can you dance? Huh? Can you dance? Huh? Yeah. It's not The going there. printer, the monitor changed. Sorry, there's some technical difficulties. This is like every time. These my boys and girls are not that versed in Windows yet. Mấy cái người học trò thầy nó chưa hiểu xài những cái hệ thống này. It takes a long time to learn this. No, it's this one. Usually it's supposed to be automatic. Yeah, it's connected, so that's why something happened. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? While they're trying to figure it out. Yeah. Ai có thắc mắc gì không? Yes, sir. Hmm? The question is, we teach you to focus on your navel. Is it okay to focus on the crown of my head? Cái câu hỏi là chúng tôi đó chủ trương là quý vị nên chú tâm vào cái đan điền, cái lỗ rốn. Thì câu hỏi là vậy mình thay vì chú tâm vào cái lỗ rốn, mình chú tâm vào cái đỉnh đầu được không? We don't recommend that you focus on the crown of your head. Thứ nhất, chúng tôi chủ trương là quý vị không nên chú tâm lên cái đỉnh đầu. Instead, you should focus on your navel, which is the center of gravity. Thay vì vậy, chúng tôi khuyên quý vị nên chú tâm vào cái đan điền. Even though some of you have been meditated before, you can't figure it out, forget it then. We got another video. You can't figure it out. If I have to do it, then there's no point in having you around. You should all be fired. That's my attitude. You can't figure it out and I have to do it, then you have no business being here. It's working? It's working now? Yeah, I know. They're being put on probation. Oh, it's coming on now. Borrow it now. How about
sound. Come on. Turn on, just turn on. Right, click there. It's on, but where's the... Did you turn on? Why does it have to struggle every single time? Where's the power is off? This is on. Cannot really describe it, but... Okay. Hello, Maria. So... No, I want the other one. Maria. Christian, right? Can you turn on the sound again? The sound. I apologize. It's very unprofessional of us. You can tell that we're not chant masters or professional chant teachers at all. Thứ nhất, thầy xin lỗi quý vị là hơi lủng củng. Cứ mỗi lần đụng cái là bị trục trặc kỹ thuật hồi là mấy cái đứa này nó chưa hiểu sử dụng mấy cái hệ thống này. Mà nếu như mà thầy phải đụng mà thầy tự giải quyết lấy thì tụi nó bị đuổi hết. It was on. So why do we On right before that. recommend you don't focus on your head, on the top of your head? Tại sao chúng tôi khuyên quý vị là không nên chú tâm ở trên đầu, okay? Because we're trying to break a habit. Tại chúng tôi đang giúp quý vị phá cái thói quen, gỡ cái thói quen. What habit are we talking about? Cái thói quen gì? You're using your brains all day. Quý vị quen dùng cái óc của quý vị cả ngày. Alright? Yes or no? Quý vị chuyên muốn dùng cái óc quý vị cả ngày. Okay? And chant meditation is purpose. I didn't mute it. Oh. Oh, okay. I got it. Thank you. And chant meditation's purpose is to stop using your mind, acquiring the skills to be able to stop using your mind, your thinking mind, at will. Cái thiền tông chúng ta đó, cái mục tiêu đó để giúp quý vị phát triển khả năng để có thể ngừng suy nghĩ tùy hỷ at will. You can stop thinking at will. Right now you can't. Raise your hand whoever feels that you are able to stop thinking at will. Hiện bây giờ có ai có thể nghĩ là mình có thể có khả năng ngừng suy nghĩ? Anyone, please raise your hands. That's precisely my point. Chant meditation, the purpose about training you is for you eventually to be able to stop thinking at will. Okay? Cái mục tiêu của thiền là cuối cùng sẽ dạy quý vị khả năng, phát triển khả năng để mà có thể ngừng suy nghĩ. Lúc mà ngừng là ngừng suy nghĩ là ngừng ngay lập tức. As if you, why is it important? Because as long as you're thinking, okay, it's a state of confusion. Okay, lúc mà quý vị suy nghĩ như vậy, cái óc quý vị nó bị mơ hồ. Okay, and the reason that if you focus on your head here, any part of your head, nếu quý vị tập thiền, when you meditate and you focus any part of your head, the crown you had, some of the Indian people, they advocate focusing what they call the Buddha eye here, or the spiritual eye here. Một số bên người Ấn Độ giáo, một người yoga, ta dạy cái vị là chú tâm lúc thiền, chú tâm vào giữa cái con mắt ở giữa này. Okay, they call spiritual eye. And some of the Buddhist teachers call this heavenly eye. This is incorrect as well. Một cái số người sư gọi là cái mắt này thiên nhãn cũng trật lất này. It's not a heavenly eye at all. It's wrong. They don't know what they're talking about. Anyway, or some people teach you to focus on the top of the nose. Có người dạy cái vị là ngồi đó mà quán cái chóp lỗ mũi. Okay? Or some people, I don't know, some people
maybe ask you to focus on between here, hoặc là người dạy quý vị chú tâm vào cái nơi kia gọi là cái trung nhân này. Okay, this is called trung nhân. This length here determines the length of your longevity. Vì cái tướng pháp, cái tướng là coi tướng người đó. Cái này nó dài ngắn đó. No, yeah, the longer it is, the longer your lifespan, by the way. Yeah, according to the physiognomist. Okay, thì cái coi tướng pháp của người Á Châu mình đó, cái này nó gọi là trung nhân đó. Là nó dài chừng nào thì cái mạng sống quý vị dài chừng đấy. Alright. And all these areas are still belong to the top of the head, and therefore we don't recommend it. Cái này nó trong cái hệ thống trên này, because when you focus on these areas, you pull your chi up here. Lúc mà quý vị mà chú tâm vào những cái bộ phận này, cái vùng này đó, thì quý vị đang hút cái khí quý vị lên đầu. You pulling your chi to your brains. Okay? And exactly opposite what we want you to do. Nó đi ngược lại cái hướng khí mà chúng tôi muốn đi. For example, the man here who came here today and noticed that he sitting in the wrong position. Có cái ông mới tới ngay thầy nhìn ngay trước mặt. I saw it right there because I opened my eyes and I thought, oh, what is he doing? Ngồi ngay trước mặt thầy mới để ý. Ngồi trật cái chân. Okay, the order that he folds his legs is incorrect. Even though he feels very good, he's meditating, he's smiling, he's very, very content and happy, peaceful. Mặc dù ông ngồi thiền mà ông ngồi cái tư thế trật, cái chân trật, mà ông ngồi rất là an lạc, khoan thai lắm. Regardless, that's a wrong methodology. Là như vậy, mặc dù khi vượt qua kết quả, you have a little bit of good results, but you're causing problems for yourself in the future. You're shooting yourself in the foot. Quý vị làm trật như vậy đó là quý vị khó mà tiến bộ lắm. Very difficult for him to improve. Okay. Eventually he'll have a lot of problems. Trong tương lai càng ngày càng lên cao, the further more advanced he gets, the harder it is for him. He's going to have more problems than he realizes. Okay, lên cao nó khó, nó gặp nhiều khó khăn lắm. Okay, similarly, when you meditate and you focus anyway here, it's an improvement already. Thành mỗi lần mặc dù quý vị học phương pháp trật, ta dạy quý vị chú tâm trong cái đầu, trong cái đầu, cái phạm vi của cái đầu quý vị đó, quý vị sẽ có sự tiến bộ. You will find that you are having some improvement, okay? But at the expense of future progress. Điều làm như vậy đó, nó sẽ hạn chế cái sự tiến bộ quý vị sau này, because it goes against the grain, it goes against the purpose of meditation. Nó đi ngược lại mục tiêu của cái thiền. What is the purpose of meditation? You don't want to pull chi to your head, because when you think, that's what you do. Lúc quý vị suy nghĩ đó, tự động cái khí nó kéo lên đầu quý vị. The chi is being drained, pulled to your brain, so that the rest of your body is lacking, so that the chi is not flowing properly. Mà khi quý vị theo cái thói mà suy nghĩ mà nhiều như vậy đó, thì quý vị kéo cái khí lên đầu như vậy đó, là nó khiến những cái khí vận chuyển cơ thể quý vị nó yếu lại, nó không có đầy đủ. If your chi is not flowing properly throughout your body the way it naturally does, okay, it makes your body prone to sickness. Mà nếu như cái khí quý vị mà không vận chuyển cho nó điều hòa như thường lệ, cái tự nhiên của nó đó, thì cái khí nó yếu như vậy, tự động cái thân thể quý vị sẽ bệnh hoạn. So typically the people who think a lot, who use the brains a lot during the day, thành những cái người mà dùng trí nhiều đó, they have a lot of physical ailments. Thường họ bị bệnh hoạn nhiều lắm. Yes or no? Okay, so in my humble opinion, the people who teach you to focus here
are really the teachers who do not understand meditation, who have not seen a nature yet. Tại những theo cái thiện ý của thầy đó, thì những người thầy mà dạy cái vị chú tâm vào cái lỗ mũi, chóp lỗ mũi, đầu lưỡi, đầu miệng, môi, mắt này nọ, đó là những người đó chưa kiến tánh, họ chưa hiểu cái thiền nó từ đó tới nơi tới chốn. Thầy dạy cái vị trật, they teach him the wrong method. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Alright. So let's take a quick look at this 2-minute video here of a testimonial from one of my Shana students. Thì mình bỏ tới giờ tí 2 phút mình coi cái video của một cái người này, ta kể cái chuyện cái hành trình thiền của ông này. I'm Christian here. I like it because you will find that he's very direct. Quý vị để ý ông này ông nói thẳng, ông nói rất là thẳng. Okay, he doesn't beat around the bush. Oh, by the way, let me close the question. So you don't want to focus here. You want to focus in the navel. Ngược lại, quý vị, chúng tôi khuyên quý vị chú tâm vào cái đan điền. Why is that? Because it reverses the process of your excessive thinking. Để giúp quý vị chữa lại cái thói quen là chuyên môn suy nghĩ. When you focus on your navel, nếu quý vị chú tâm vào cái đan điền đó, what happens is you are replenishing your battery, you're recharging yourself. Okay, thì quý vị chú tâm vào đan điền như vậy đó, thì cái khí nó nạp trong cái đan điền đó, meaning that will increase the flow of the chi throughout your body. Quý vị nạp đan điền như vậy đó, thì nạp khí nó đang điền như vậy đấy, thì tự động cái khí nó vận chuyển, nó mạnh hơn khắp tất cả cơ thể quý vị. And the immediate result is that, okay, you energize, thì như vậy quý vị có nhiều sức lực hơn, you feel better, okay, quý vị sẽ cảm thấy khoái lạc hơn. Then you were to focus on up here, hơn là quý vị suy ở trên này. And your body is healthier. Cơ thể quý vị nó sẽ lành mạnh hơn, nó sẽ khỏe mạnh hơn. Okay. So for example, Nancy's sister-in-law, she doesn't meditate at all. Nhà hàng cái người chị dâu của cô Nancy này trước giờ không có thiền. She rarely meditates, right? If not at all. Not at all, không có thiền thế nào hết đó. Okay. And she decided to learn meditation because she's sick. Rồi bắt đầu and the doctor, is nothing the doctor can do about it. Okay, not much they can do about it. Khi mà bệnh rồi mới chịu thiền, thì chúng tôi dạy thiền. We taught her how to meditate. Okay, and with the proper guidance, proper hand holding, nhưng rồi huấn luyện đặc biệt, thành ra within a week or so, she's able to sit from no meditation experience to sit in full lotus for an hour and 20 minutes. Okay. Mặc dù chưa thiền, mà ngồi trong 1 tuần nữa, có thể ngồi được kiết già 1 tiếng 20 phút, which is incredible. Đó là rất là khó làm. Extremely difficult to do. Okay. And with that, she has all kinds of good benefits. Nhờ như vậy đó, có nhiều cái lợi lắm. Okay. And similar to what Christian here is talking about. Nó giống như cái ông này trong video này nè. Okay. Before we are having a lunch, we are gonna interview Christian. Hi. So, when did you start meditation? Bắt đầu thiền tháng 11 vừa qua. Mỗi ngày thiền. Every single day. You ever scared? Almost no? Yes. 3 times a month, maybe. Wow, that's really a huge commitment. Dedication. Thỉnh thoảng mà không thiền 1 ngày thôi chứ. Tại sao? Thiền buổi sáng. You notice that? He says, I meditate in the morning, which is we highly recommend. Chúng tôi khuyên quý vị buổi sáng chịu khó dậy thiền. Okay. Even though you sleep less,
I don't care. Sleep half an hour less, an hour less. Meditate in the morning. Get up early and meditate. Quý vị biết không? Quý vị mà thiền buổi sáng dậy, mặc dù dậy ngủ ít hơn một tiếng, nửa tiếng thôi đó, thì quý vị sẽ cảm thấy đó nhiều sức hơn. Okay, như ông này đó. Just like this man here, you will feel much more energized throughout the day. You're a lot more relaxed. Và cái tinh thần nó bớt căng thẳng hơn nhiều. Okay, you have a lot more energy. Quý vị sẽ có nhiều sức lực hơn nhiều. Alright, và quý vị sẽ dễ chú tâm. It's much easier for you to concentrate, like he said. Và buổi tối đó, thì có thể ngủ dễ dàng hơn. I don't know about you, but many of us professionals, không biết cái vị ra sao, những cái người mà đi làm việc bây giờ đó, many of them have problems sleeping at night. Rất nhiều người khó mà ngủ ban đêm. Yes or no? I used to have this huge problem. It's a huge problem of mine. Trước thầy như vậy. Okay? Especially before in college, before a test. I couldn't sleep the night before because I was too worried. Như có thầy bắt đầu lúc mà đi học đại học, had no problems until went to university, to college. And then I worried too much about my test, so couldn't sleep when I would flunk my test. Yeah. Như khi vào đại học đó, học nhiều quá thành lo thì trước khi thi ngủ không được thi không xong. Okay. Usually, typically, you have a hard time sleeping is because of worries. Cái lý do mà quý vị thường ngủ không được tại lo. Yes, Connie couldn't sleep because she's very worried about her illness. Okay. Như cái cô đó mà ngủ không được là tại vì lo quá đấy, lo âu quá đấy. So same with him. He has samadhi power. Cái ông này có định lực. Yeah, I know. Yeah. Look how happy he is. See? And that's one unspoken thing. When you meditate, you do chant, you're happier. And the people around you will be happier as they come into contact with you. Và khi quý vị thiền á, quý vị sẽ cảm thấy hạnh phúc hơn, sung sướng, vui vẻ hơn. Và những cái người mà tới gần gũi quý vị sẽ cảm thấy được lây cái đó luôn nữa. It rubs off on other people. Và những người ta hưởng được cái đó luôn nữa. That's a fact. That's what I don't know if any of Chana's students are ever able to express that. No, they're not at that level yet. Những cái người quý vị chưa tới trình độ, quý vị chưa thấy được cái đó thôi. Yeah. No, you cannot play with this. Okay? Yeah. No, don't play. Don't play. Be a good boy. Okay? Yeah. All right. So this guy here, like most of these people, especially when you have worries at work, you will not be able to sleep. Thường cái ông này rất là thông thường, rất nhiều người như vậy. Khi mà quý vị có những cái việc quan trọng công sở, cần làm ngày hôm sau, đêm trước quý vị ngủ không được đâu. Okay? And later, I have problems recently as well. I couldn't sleep at all. Lần gần đây thầy cũng ngủ không được luôn nè. Like every week I have 2 or 3 nights at least where I can't sleep at all. Thường tuần có 2-3 đêm thầy ngủ không được. Okay? And what's the problem? Tại sao như vậy? It's not because I'm worried about Connie or anyone else. Không phải thầy lo cái người này người khác. You know what happened? What? Uống trà nhiều quá. Drink too much tea? No. That's a joke. What's a possible reason? Eat too much? Ăn nhiều quá? No. You eat too much, you sleep like a log. Ăn nhiều quá ngủ dễ lắm. What's the reason? The heat, nóng quá. That's one reason. Yes, but nóng quá. Yes, you make it very difficult to sleep. What's the reason? Didn't need to sleep. Không cần ngủ.
Okay, no need to sleep. You sleep because your body needs to take a break and repair itself. Cái lý do quý vị ngủ là tại cái cơ thể quý vị nó cần nghỉ và để nó tự chữa những tế bào của nó lại. Alright? And if you do chant, nếu quý vị tu thiền, there will be times where your chi is so strong, you don't need to sleep anymore. Và nhiều khi quý vị thiền, khí quý vị nó mạnh quá đi, tại quý vị không cần ngủ nữa. Okay? Because when your chi is strong, you don't need to rest anymore. It takes care of itself. Cái khí quý vị nó vận chuyển mạnh đó, là quý vị không cần nghỉ nữa, tự động nó tự chữa lấy rồi. It fixes itself already by the sheer strength of the flow of the chi in your body. You don't need to rest anymore. Lúc quý vị nó mạnh quá đó, quý vị không cần nghỉ nữa. So you save time actually. You can work throughout the night. Làm việc cả đêm luôn. How about that? Huh? This is real. Cái đó sự thật như vậy đó. Alright? So this guy here is very low level, beginners. Cái trường hợp là người bắt đầu mới tập sự. Okay? And you find out he has small results. Mới coi cái kết quả nhỏ lúc đầu thôi. He's fine, he can sleep at night. Ông nói thiền, ông ngủ được ban đêm. You hear that? Quý vị nghe không? Ông nói là tại sao mà cô này câu hỏi tại sao mà bây giờ ngủ dễ hơn? Ông nói là tại vì trước khi tôi đang ngủ đó, tôi relax, tôi bớt căng thẳng tinh thần. So meaning that ông nói là tại sao mà bây giờ ngủ dễ hơn lúc trước? Tại ông nói tôi bớt căng thẳng tinh thần. Có nghĩa là sao? What does it mean? What does it mean? Stop thinking. Bớt suy nghĩ. You see that? When you're thinking, the chi goes up here. Okay? And it keeps on turning and turning. Lúc quý vị suy nghĩ lo âu như vậy, you worry, you think about your job, your work, your worries. Quý vị nghĩ chuyện làm, công ăn việc làm, những cái lo âu của quý vị, thì cái óc quý vị nó làm việc. See, many of you are so mentally strong. Rất nhiều quý vị, cái trí quý vị nó mạnh như vậy. There are two kinds of people. The people who are strong intellectually, mentally very strong. Cái hạng người đó dùng trí, hạng trí. Người Việt Nam gọi là trí hoặc là tâm. The Asians have two ways of saying. There's some of you who are like intellectuals versus some of you who are intuitive. Tâm là cái tim, người tâm. Okay. These are intuitive people. Cái tâm là cái người mà dùng cái linh tính của mình. Mary Jo, does it ring a bell? You have that too? Yeah, I was just saying, I think I have both, but over the couple of years I've done Shan, I used to be all here. Yes. And now it's coming back to more intuitive. Right. Especially in my work, I used to be thinking. What is intuitive versus intellectual? Hai hạng người dùng trí, dạng tâm. Trí là sao? What is intellectual? You have the mental ability to focus and pierce through things and sustain. When you have a problem, you keep on thinking about it. Yes or no? Cái hạng người trí có nghĩa là khi mà quý vị có cần giải quyết vấn đề gì là có thể dùng cái trí mà suy nghĩ liên miên hoài. You keep on turning constantly, non-stop, and you cannot stop, by the way. Hạng trí thiệt ra hạng trí cứ suy nghĩ hoài, ngừng không được. Whereas intuitive, ngược lại cái hạng tâm á, meaning that, what does it mean intuitive? You just know. You just know. How do you know? Cái tâm nghĩa là sao? Mình biết. Tại sao quý vị biết? How do you know? There's a secret behind it. Có cái bí mật. Tại sao quý vị biết? Why is it you know? Why is it women are more intuitive than men? Tại sao người phụ nữ có linh tính mạnh hơn người đàn ông?
Yes or no? Well, Jim is more intuitive than intellectual. Yes? Tại sao như vậy? Because your intuition does not function unless you stop thinking. Cái người mà cái linh tính họ mạnh là tại vì họ không có suy nghĩ. Cái linh tính mới hoạt động được. Did you know that? That is why, I'm sorry, it may sound very, very male chauvinistic. Okay, men pride themselves on their brain power, on the intellect. Whereas women look at that, you don't know as much as I do. Quý vị biết không? Người đàn ông mình á, là họ rất hãnh diện là đi học, cái học vấn họ giúp họ biết suy nghĩ, học cách suy nghĩ, học cách tính toán. See, we go to school, we learn how to think, we learn how to calculate, how to analyze. Cái học vấn của mình, giáo dục của mình á, học vấn quý vị dạy quý vị cách suy nghĩ nè, cách tính toán nè, cách phân tích nè. Thì cái đó dùng sức. All those are using your thinking mind. Okay? And that works at a very, very narrow environment. Nó có cái hiệu quả trong cái phạm vi nhỏ thôi. But your intuition only kicks in like women have. Women are more intuitive because they're not as addicted to thinking as men are. Cái người phụ nữ khi họ có cái lý trí, cái linh tính họ nó mạnh hơn tại vì họ ít suy nghĩ hơn người đàn ông. Họ không kẹt vào cái óc suy nghĩ của người đàn ông. Men are saying, I can figure it out. Người đàn ông mình chuyên môn nghĩ là mình sẽ suy luận ra được, suy nó ra được. Yes or no? We pride ourselves. I'll figure it out. I'll figure it out. Người đàn ông mình thích nói là hãnh diện nói là tôi sẽ suy nó ra được. Whereas when you do that, it's much slower. Then you stop thinking. You can see you can come up with a solution, far better solution, much faster. Quý vị có vấn đề, quý vị đừng suy nghĩ, quý vị ngồi thiền. So when you have a problem, you fix it. When you have a problem to solve, okay? Do your homework and then meditate. Thành ra chúng tôi chủ trương là quý vị mỗi lần có vấn đề cần giải quyết là nên ngồi suy nghĩ trước, okay? Xong rồi ngừng suy nghĩ, thiền, lúc đó cái giải quyết nó tới. That's how you solve problems, because you want to do your homework, gather all the facts, and let your intuition massage them. Okay? Because if you gather the data and rely on your thinking mind is linear. It has a hard time synthesizing everything. It doesn't do it as well as when you stop thinking. Tại vì khi mà quý vị sưu tập tất cả những dữ kiện rồi mà quý vị dùng cái trí quý vị để mà liên kết hợp nó lại đó, cái óc suy nghĩ quý vị nó chậm quá và nó yếu, nó không đủ sức. Ngược lại quý vị ngừng suy nghĩ đó thì cái linh tính quý vị nó có thể làm nó lẹ hơn nhiều mà hữu hiệu hơn nhiều. That's why it's much better solution when you stop thinking. Okay? Thành ra quý vị muốn giải quyết vấn đề đó, ngồi thiền, you meditate, and when you meditate, your chan training will help you focus on your navel, which reduces your thinking. Okay? Thành ra lúc quý vị ngồi thiền mà chú tâm vào cái đan điền nó sẽ bớt suy nghĩ. Okay? The chi doesn't get pulled up here, but now it focuses on the navel, the source, the chi high, the ocean of the chi, which is the store of all the chi in your system. Nên quý vị chú tâm vào nơi cái đan điền đó thì nó giúp quý vị nạp cái khí hải. Let's finish this thing here. You see, he says it's better, but it's not perfect. Ông nói bây giờ tôi ngủ dễ hơn, nhưng điều không phải là giải quyết xong vấn đề, because he's not able to stop his worries yet. Tại ông này
chưa ngừng được cái những cái lo âu của ông. If he has his meditation skills improved, he'll be able to sleep even better. Càng ngày nếu cái công phu thiền tiến bộ, ông sẽ ngủ được nhiều hơn. Tại because he's able to stop thinking, stop more his thoughts. Cái công phu thiền càng ngày càng tiến bộ sẽ giúp ông bớt suy nghĩ hơn nữa, thì dễ ngủ hơn nữa. Alright? Oh, this is a low blow. Low blow. Cái cô Sa này nè chơi trò lái. Cô nói là tại sao có nhiều chỗ khác ta dạy thiền, dạy cái vị phương pháp dễ, nó dễ dàng, nó thoải mái hơn. This is a low blow. Shana is this is not nice. They're trying their best. There's no need to. Cô nói là mấy cái chỗ khác dạy thiền, cái vị dạy phương pháp nó dễ hơn, không khó khăn gì hết. You see, in Chan meditation, traditionally, we ask you to do things right from the outset, from the get-go. Do something that's not easy for you to do. Cái thiền chúng tôi đi dạy cái vị đó, thiền tông chúng tôi dạy lúc bước đầu là khiến cái vị làm cái mà quý vị khó làm. And one of the trick we use is the full lotus. Cái bí mật là biểu quý vị tập ngồi kiết dạ, because many of you can't. Đại đa số quý vị ngồi không được. That's why we start out with something that's difficult for you to do immediately. Anh chúng tôi dạy thiền bằng cách là quý vị khuyên quý vị làm một cái quý vị làm khó khăn lắm. Okay. When Shana says, understands, cô hiểu như vậy. He says, all the other meditation teachers say, oh, you can sit in a chair, it's okay. No, quý vị ngồi ghế cũng được. You can lie down, nằm cũng được. Okay. You don't need to sit in full lotus, không cần phải ngồi kiết dạ. It's not this is not how we train meditation. Okay. Because of that, he says, the results are not satisfactory. Vì phương pháp nó dễ, thành kết quả nó không có bao nhiêu hết đó. Okay? Also, you already tried before other easy way to meditate. So you do see a difference between the two styles? How is it? Khác biệt là cái kết quả, cái nó càng khó thì kết quả nó lớn hơn, nó lẹ hơn. That's it. Hết rồi đó. Any quick question before we go to lunch? Ai có thắc mắc gì trước khi mình đi dùng trưa? Yes sir. So, I've learned before that you focus on your breathing or focus on the count, but you're saying the only right focus is just your navel. Is there anything else that you can focus on? Yeah, people also teach you to focus, do breath counting and so forth. Hey boy, where's my battery? People teach you breath counting, focus on your breathing. That works. Có những người nói là dạy cái gì nên chú tâm vào cái làm cái hơi thở hoặc là sổ túc đếm hơi thở này nọ. It works for some people. It works quite well. Cái phương pháp nó rất là hay. It's very effective methodology. Phương pháp nó rất có hiệu quả. Unfortunately, I personally tried that when I first started, and it worked for me as well. Lúc đầu thầy thiền, thầy cũng có hiệu quả như vậy. Okay. Unfortunately, it has a serious drawback. Two serious drawbacks. Nó có hai cái khuyết điểm. Number one, when you focus on your breathing, naturally you meddle in your breathing, which you're not supposed to. Most people who are taught how to
focus on the breathing or do the breath counting. We'll try to elongate your breath or make it shorter. Là vì sao? Tại vì những cái người được chú ý tới hơi thở hoặc là đếm hơi thở đó, sổ túc đó, thì thường ta có cái khuynh hướng người ta cố ý thở dài hơn hoặc thở ngắn hơn. And that's meddling into breathing. That's natural. Ai cũng bị. I did that. Trước thầy làm như vậy. Okay? And it worked and it's wrong. Nó có hiệu quả để nó trật. The method is that you're supposed to, like the Buddha said in the Satipana Sutra, trong cái kinh Satipana ngài Đức Như Lai dạy đó, you're supposed to be aware of it only, don't intervene. Đức Phật dạy quý vị chỉ ý thức nó thôi, đừng có can thiệp vào. And the methodology is such that people have a tendency to intervene, make it a little bit deeper. They realize it. If I focus more and keep it a little bit longer, I feel even more peaceful. That's wrong. That's not a methodology. Tại vì quý vị biết rằng khi mình chú ý tới hơi thở như vậy, đại đa số quý vị sẽ thấy rằng nếu mà tôi chú ý thêm nó lâu hơn một tí nữa thì tôi cảm thấy cái tâm tôi nó khoan lạc hơn nhiều, khoan thai hơn nhiều. Có không? Có không? Because of that, people tend to intervene with the breathing, which is the exact opposite. Okay? Yeah. And number two is that cái lý do thứ nhì là cái vì phương pháp họ dạy hơi thở. The people who taught you that breathing method don't teach you to go all the way. They told you to stop midway. Okay? And that's why I don't teach breathing, because I don't want people to think that it's the same method. Cái lý do thứ nhì là những cái người thầy mà dạy cái vị hơi thở đó, tất cả những thầy dạy cái vị điểm hơi thở đó, yeah. Ngoài trừ ngài Tiến Hóa, except for my late teacher, okay. Ngoài trừ ngài Tiến Hóa, tất cả những thầy mà dạy cái vị đếm hơi thở đó hoặc là chú ý tới hơi thở đó, họ dạy cái vị nó không tới nơi tới chốn. Thành cái vị theo phương pháp đó, cái vị sẽ kẹt vào như họ đó, kẹt vào lưng chừng thôi, nửa chừng xuông thôi. Tại họ không biết cái phương pháp chính của hơi thở. Because their breathing is not methodology doesn't go all the way. Tại phương pháp họ thở đó, họ chưa tu tới nơi tới chốn, thầy họ dạy cái vị trật. Đi về thầy không dạy. Thầy không muốn cái vị hiểu lầm đó là cùng phương pháp giống nhau. In Mahayana, in Chan, there's so many equally and more powerful methods. Cái thiền tông chúng ta đó có vô lượng vô biên pháp môn mà nó cũng có hiệu quả như cái sổ túc hoặc là hơn sổ túc nữa. That's why I decided not to teach breathing, because it doesn't matter. We have so many other methods. Còn thầy cũng thêm dạy đếm hơi thở nữa. Okay? Vì như vậy có nhiều phương pháp nó hay hơn nhiều. I actually I teach you the things I teach you are much more effective than breathing. Thực ra những phương pháp thầy dạy trong 12 năm qua, thầy biết nó hiệu quả hơn là chú ý tới hơi thở. All right? Does it help? Okay. Thank you. Let's go to lunch.